Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Huynh thực sự vẫn muốn trở về trái đất sao? Lão tổ, linh dược đã được hái xong rồi. Chúng ta có nên rời khỏi đây không? Không bằng luồng khí tức cổ xưa băng qua liệp cốc kia. Tuyệt đối không phải thứ linh dược tầm thường có thể so sánh được. Cơ duyên thực sự chắc chắn vẫn còn ẩn giấu trong bóng tối. Kiếm đài này ẩn chứa căn nguyên kiếm đạo thuần khiết, có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với thiên kiếm các ta. Nếu Khâu Ý nguyện ý nhường lại, thiên kiếm các chúng ta sẽ đưa ra những bảo vật quý hiếm để bồi thường xứng đáng. Tạ lão quỷ, thứ này không chỉ đơn giản là thăng cấp đâu. Nhìn thấy sức mạnh căn nguyên thuần khiết nhất thì ai cũng có ích cả. Ngươi nghĩ chúng ta móc sao? Được rồi, giải quyết đám vong linh này trước đã rồi tính sau. Giờ mà đã chia chác thì có hơi sớm quá không? Hai tôn vong linh kia có khí tức thật mạnh mẽ. Thực lực em rằng đều đã đạt tới hợp thể cảnh trung kỳ rồi. Những vong linh này không biết mệt mỏi, khả năng tự hồi phục lại rất kinh người. Nếu chỉ dựa vào mấy bên chúng ta liều mạng chống đỡ, hao tổn sẽ chỉ ngày càng lớn hơn thôi. Bên ngoài có nhiều người như vậy, tất cả đều khoanh tay đứng nhìn thì chẳng phải quá thong dong sao? Ta cũng có ý này, để bọn chúng ra tay, cũng là để nhân cơ hội này làm suy yếu thực lực của đám tán tu và các thế lực nhỏ lẻ kia. Chư vị, nếu không có môn phái thì lợi lộc này chẳng ai có phần đâu. Lúc này không góp sức thì còn đợi đến khi nào nữa? Phàm là người ra tay tương trợ, tiêu diệt được một vong linh sẽ được ban thưởng một cây linh dược vừa hái được khi nãy. Thiếu chủ, người không sao chứ? Dư chấn của sức mạnh vừa rồi quá độ nguy hiểm. Ta không sao, may mà chúng ta đứng xa. Nếu không cứu vừa rồi không mất mạng thì cũng trọng thương. Thiếu chủ, có chuyện gì vậy? Không có gì từ. Phải nói là gan của ngươi cũng lớn thật đấy. Đắc tội với nhiều thế lực như vậy mà còn dám xuất hiện ở đây. Ngươi nói vậy là có ý gì? Kim đồng phá áo của linh thú sơn ta chuyên phá giải mọi sự ngụy trang và ẩn giấu trong thiên hạ. Linh thú sơn các người đúng là quái dị thật. Lại đi cái ghép mắt của yêu thú lên người mình. Quái dị sao? Tu tiên giới vốn là cá lớn nuốt cá bé mà. Để trở nên mạnh mẽ hơn, hạng thủ đoạn nào cũng có người thử qua. Chẳng có gì là lạ lẫm cả. Nói cho người biết, ba vị lão tổ hợp thể cảnh của ba nhà kia vẫn đang bàn bạc đấy. Đợi chuyện ở đây kết thúc, họ sẽ chặn lối vào khu mỏ bên ngoài kia, dốc toàn lực vây quét ngươi, đưa ngươi vào thể cá chậu chim lồng. Ngươi thử đoán xem, nếu bây giờ ta công khai thân phận của ngươi trước đám đông, kết cục của ngươi sẽ ra sao? Tiền thưởng truy nã ngươi không hề thấp đâu nhé. Ba nhà cộng lại đủ cho chi phí thức ăn cho linh thú của linh thú sơn ta trong mấy năm đấy. Vậy sao? Ngươi bây giờ đang đứng gần ta như thế này, không sợ trước khi kịp phát ra tiếng ta đã ra tay hạ sát người trước rồi sao? Ta đương nhiên là không sợ rồi. Ta là hậu bối được lão tổ yêu thương nhất. Trên người có pháp bảo hộ thân do chính tay ông ấy luyện chế, đủ để chống đỡ một đòn chí mạng của luyện hư đỉnh phong. Ngươi ra tay, chỉ cần một đòn không hạ gục được ta, thì với khoảng cách gần thế này, lão tổ của ta chỉ trong nháy mắt là có thể chạy tới. Ngươi vẫn luôn ẩn mình trong bóng tối, khiêu khích các đại thế lực tranh đấu lẫn nhau. Ta đoán thực lực của ngươi vẫn chưa đạt tới hợp thể cảnh, giới hạn khi ngươi dốc toàn lực cùng lắm cũng chỉ là luyện hư cảnh đỉnh phong mà thôi. He, hù ngươi chút thôi. Ngươi có thể khiến ba nhà đó tổn thất nặng nề, ta vui mừng còn không kịp nữa là chỉ mong ngươi hạ sát được càng nhiều càng tốt. Làm sao ta lại đi tố cáo ngươi chứ? Tu vi luyện hư sơ kỳ mà ngươi đang thể hiện bây giờ chắc hẳn chính là cảnh giới thật sự nhỉ? Ta rất tò mò, với tu vi này, làm thế nào ngươi có thể trừ khử được mấy vị trưởng lão của thiên kiếm các vậy? Thiên phú là thứ không liên quan đến thời gian tu luyện. Có những kẻ khổ tu hàng trăm năm, đến cuối cùng cũng chỉ là lãng phí cơm gạo mà thôi. Ngươi vừa nói, lão tổ của linh thú sơn có thể tức tốc tới cứu ngươi trong nháy mắt. Nói như vậy là hiện giờ ông ta căn bản không hề dốc toàn lực tham gia trận chiến. Đúng vậy, lão tổ linh thú sơn chúng ta từ trăm năm trước đã đột phá đến hợp thể trung kỳ rồi. Ông ấy từng nói, Tạ Thiên của thiên kiếm các và Lý Bối Sơn của Thục Môn lẽ ra cũng đã đạt tới tầng thứ này rồi, chỉ là vẫn luôn cố ý che giấu tu vi, không bao giờ để lộ ra ngoài. Đám cáo già này ngoài mặt thì liên thủ đối phó vong linh, nhưng thực chất là đang thăm dò lẫn nhau, cố ý nương tay, âm thầm đề phòng đối phương. Họ đang tìm cơ hội để tung ra đòn chí mạng cho kẻ khác đấy. Hiện tại đã có một vị hợp thể cảnh bị trọng thương, những kẻ khác em rằng sẽ thừa cơ ra tay để nhổ cỏ tận gốc hắn ta. Cứ như vậy, đám người này sẽ xé bỏ lớp ngụy trang, tàn sát lẫn nhau, chỉ để độc chiếm căn nguyên kiếm đạo quý giá kia. Chính là như vậy. Nhưng tại sao ngươi lại nói với ta những điều này?
Rất đơn giản, ta muốn ngươi nâng tay trên căn nguyên kiếm đạo ở đây. Tại sao lại là ta? Trong 6 đại thế lực, vị cường giả của Đại Quang Thành kia đã bị thương nặng. Chẳng bao lâu nữa, chắc chắn sẽ trở thành mục tiêu đầu tiên bị thanh trừng. Còn vị ở Hắc Phong Thành kia, đang ở thế cô lập không người giúp đỡ. Lựa chọn duy nhất của hắn là rút lui tháo chạy. Có thể giữ được mạng sống, đã là kết cục tốt nhất rồi. Vậy tính ra, kẻ có tư cách tranh giành câu duyên này, cuối cùng vẫn là 4 đại thế lực của Thiên Nguyên Thành. Lão tổ linh thú Xuân ta năm xưa từng bị nội thương, không chịu nổi trận chiến cường độ cao kéo dài. Dù có đạt được thứ đó, cũng sẽ trở thành đích ngắm của mọi người, không thể rút lui an toàn được. Ta không muốn lão tổ gặp chuyện, nhưng nếu để Thiên Kiếm Các, Thục Môn hay Vạn Pháp Tông, bất kỳ nhà nào đoạt được căn nguyên, rồi nhờ đó mà đột phá mạnh lên, thì sau này chắc chắn sẽ liên tục chèn ép không gian sinh tồn của Linh Thú Sơn. Đối với chúng ta, hậu họa sẽ là khôn lường. Nói chẳng ra, trong số các thế lực có mặt ở đây, ai lấy được câu duyên này cũng đều không phải chuyện tốt cho Linh Thú Sơn ta. Đã như vậy, chi bằng để cho một kẻ ngoài cuộc như ngươi cướp đi. Ngươi và Thiên Kiếm Các, Thục Môn, Vạn Pháp Tông vốn đã kết thù truyền kiếp, đôi bên đã đến mức không chết không thôi rồi. Kẻ thù của kẻ thù chính là đồng minh tự nhiên. Nếu ngươi có thể nhờ câu duyên này mà mạnh lên, sau này người phải đau đầu sẽ chỉ là 3 đại tông môn kia. Đối với Linh Thú Sơn chúng ta mà nói, trăm lợi mà không một hại. Ngươi có vẻ quá đề cao ta rồi. Nếu như các tu sĩ hợp thể cảnh có mặt ở đây đều chỉ ở mức sơ kỳ, ta dốc hết át chủ bài ra, có lẽ vẫn còn chút cơ hội tranh giành. Nhưng những cường giả đang có mặt hiện nay, tu vi rất có thể đều đã đạt tới hợp thể trung kỳ. Ta chỉ mới ở luyện hư sơ kỳ. Tu vi thế này, muốn đoạt lấy câu duyên ngay dưới mắt của một đám đại năng hàng đầu, thì quả thực là khó hơn lên trời. Ta tin vào thực lực của ngươi. Ngươi dám đơn thương độc mã tới đây, chắc chắn là có thủ đoạn của riêng mình. Hơn nữa con người ngươi lại thâm sâu như vậy. Theo ta thấy, ngoại trừ mấy vị lão tổ hợp thể cảnh kia ra, ngươi tuyệt đối là người có hy vọng đoạt được câu duyên nhất toàn trường. Yên tâm, vào thời khắc mấu chốt ta sẽ giúp ngươi tạo ra cơ hội. Linh Thú Sơn ta có nuôi dưỡng một con ảo ảnh thận hiếm thấy, có thể giải phóng màn xương ảo giác trên diện rộng, chuyên dùng để gây nhiễu thần thức của tu sĩ, cản trở tầm nhìn. Loại thủ đoạn ảo giác này tuy không thể phong tỏa hoàn toàn cảm quan của cường giả hợp thể cảnh, nhưng có thể làm rối loạn phán đoán của họ, tạo ra khoảng trống ngắn ngủi trong tích tắc. Ta chỉ có thể âm thầm hỗ trợ từ bên cạnh, giúp ngươi che giấu hành tung, tạo ra hỗn loạn. Còn việc sau khi ra tay có thể rút lui thì phải hoàn toàn dựa vào chính ngươi rồi ạ. Được, nếu thực sự có cơ hội, ta sẽ ra tay. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi, huynh thực sự vẫn muốn trở về trái đất sao? Không gian lại bị căn nguyên kiếm khí áp chế dữ dội thế này. Đến cả dịch chuyển tức thời cũng không thể thi triển. Hạng tổng, mối thủ đoạn tí hôm nay của 4 đại tông môn Thiên Nguyên Thành, Hắc Phong Thành ta xin khắc cốt ghi tâm. Sau này nhất định sẽ bắt các người nợ máu trả bằng máu. Cứ tiêu hao thế này không phải là cách. Chi bằng chúng ta liên thủ trừ khử 2 con vong linh này trước, rồi sau đó ai có bản lĩnh thì người đó đoạt. Thấy thế nào? Có thể. Lý Bối Sơn, ngươi thật xin lỗi. Hai tông môn chúng ta là tử thù. Hôm nay dù Thục Môn ta không lấy được câu duyên này, thì Vạn Pháp Tông người cũng đừng hòng tơ tưởng đến. Lưu Kiến Hôi mà cũng dám dòm ngó căn nguyên sao? Đúng là chán sống rồi. 4 đại thế lực này thật quá bá đạo. Căn bản không coi chúng ta ra gì cả. Các vị đạo hữu, đằng nào cũng là chết, chi bằng liều mạng một phen cướp lấy căn nguyên này. Chính là lúc này. Khốn kiếp, tính toán kỹ mọi thứ. Duy chỉ có điều không ngờ tới là 2 con vong linh này lại không bị thần thức làm phiền. Là tên nhóc đó. Thằng nhóc xảo quyệt,
Tốn bao công sức tiếp cận chỗ đó thì có ích gì? Đòn đánh hợp lực của hai con vong linh đó. Ngay cả chúng ta khi đối mặt hắn chỉ là một tên luyện toàn thì chắc chắn phải bỏ mạng thôi. Con bé đó lại dám dùng đến thủ đoạn cứu mạng ở đây mà không báo trước một tiếng nào. Thái Gia Gia, người nghe con nói đã. Người cướp căn nguyên đó chính là cái quái gì vậy? Món pháp bảo đó không hề tầm thường. Ngươi dám? Ngươi đi xuống cho ta. Chết đi. Những vong linh này không có ý thức tự chủ, chỉ biết chém giết dựa theo bản năng. Sao có thể chủ động ra tay giúp đỡ thằng nhóc đó chứ? Vấn đề chắc chắn nằm ở món pháp bảo của hắn. Lá cờ vàng kim đó tuyệt đối không đơn giản. Nó thuộc hàng linh bảo cấp thượng cổ rồi. Đến cả những vong linh này cũng bị hắn âm thầm ảnh hưởng và khống chế, có thể chi phối vong linh cấp cao, lại còn có thể chống đỡ được đòn tấn công của hợp thể cảnh. Em rằng còn vượt xa cả căn nguyên kiếm khí kia. Hôm nay dù thế nào cũng không thể để hắn trốn thoát. Thái Gia Gia, con bé này, con hành sự quá lỗ mãng rồi. Lần sau có chuyện gì ít nhất cũng phải báo trước với ta một tiếng. Con chẳng phải sợ người không đồng ý sao? Bây giờ thì hay rồi. Tất cả mọi người đều đi đuổi theo tên nhóc đó, chỉ cần người bình an vô sự, không bị thương nữa là tốt rồi. Nói thì là như vậy, nhưng ba người Tạ Thiên đều đã là hợp thể trung kỳ rồi, dốc toàn lực liên thủ truy sát một tu sĩ luyện hư kỳ, thì muốn trốn thoát gần như là không thể. Từ cổ chí kim, lão phu chưa từng nghe qua chuyện nghịch thiên như thế này bao giờ. Đâu Thái Gia Gia. Nếu trước đây có ai nói với người rằng một tu sĩ luyện hư sơ kỳ có thể ngay dưới mắt 4 vị lão tổ hợp thể cảnh cướp đi câu duyên, chống đỡ đòn tấn công liên thủ của ba người mà còn có thể thuận lợi đột phá vòng vây, thì người có tin không? Thôi được rồi, chúng ta đi qua đó xem tình hình thế nào. Hy vọng tên nhóc đó có thể trốn thoát thành công. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Huynh thực sự vẫn muốn trở về trái đất sao? Thằng nhóc đó đâu rồi? Hắn dựa vào đài đá này để truyền tống đi rồi. Chỉ thiếu một chút nữa thôi là có thể tóm được hắn rồi. Ngươi coi chúng ta là lũ ngốc sao? Hừ, đài đá này đã bị bỏ hoang hàng ngàn năm rồi. Mấy đại thế lực chúng ta cắm rễ ở Thiên Nguyên Thành lâu như vậy, đã tới đây bao nhiêu lần rồi? Có bao giờ thấy nó khởi động đâu? Đúng vậy. Không phải là người đã đạt được món đồ đó nên mới bịa ra cái cớ này đấy chứ. Hôm nay ta sẽ chứng minh cho các người thấy. Không thể nào, vừa nãy rõ ràng đã mở ra đường hầm liên giới mà. Tên nhóc đó thực sự đã chạy mất hay là bị giết rồi? Ta thấy tên nhóc đó không dễ dàng ra đi như vậy đâu. Nếu Tạ Thiên thực sự đoạt bảo thành công, với tính cách của lão, tuyệt đối sẽ không ở lại đây để cho hai người chất vấn đâu. Mà đã sớm trốn đi bế quan từ lâu rồi. Bây giờ chúng ta cứ đứng ngoài cuộc là được. Cứ để bọn họ tranh giành. Linh Thú Sơn chúng ta không can thiệp vào, trái lại còn được tự tại. Rồi. Thực sự là đã bị hắn trốn thoát rồi. Ta không rảnh rỗi mà đi lừa các ngươi. Nếu thực sự phải động thủ, Tạ Thiên ta chẳng lẽ lại sợ hai người các mọi ngóc ngách đều đã kiểm tra rồi. Các trưởng lão cũng đã tìm khắp nơi rồi. Phòng luyện đan, võ trường, động phủ của các vị trưởng lão, không thấy một bóng người nào cả. Cứ như thế tất cả mọi người đã bốc hơi vậy. Chuyện này không thể trì hoãn được. Phải lập tức trở về báo cáo với đại trưởng lão để ông ấy liên lạc với các bí cảnh khác cùng điều tra chân tướng. Đó là phi thăng đài của Côn Luân. Là tiên nhân ơi, tiên nhân hạ phàm rồi. Là hắn.
chính là người của Ninh Thành đó. Mối thù một kiếm này của Tạ Thiên, ta xin ghi nhớ. Sẽ có một ngày ta nhất định báo thù này. Người vừa nãy có phải là tiên nhân không? Vừa rồi tôi đã nhìn rõ mặt hắn rồi. Chính là mục tiêu mà đội Chu Ma, Quả Long tộc muốn bắt trước đó. Cái gì? Nói như vậy thì đã có thể xác nhận rồi. Việc tên lửa hạt nhân đột ngột đổi hướng về phía đảo quốc và hạm đội bị tiêu diệt đều là do người này làm. May mà họ đã sớm đoán được có thể liên quan đến hắn, nên đã sớm bảo phía Thế Tục tới giao hảo, chứ không tiếp tục đắc tội nữa. Bây giờ phải mau chóng trở về Long tộc để truyền tin tức kinh thiên động địa này về. Anh rể chia chồng, anh đã về rồi sao? Chuyến đi này thuận lợi chứ? Thuận lợi. Lão đầu này câu cá đến nghiện rồi. Chẳng chịu để tâm đến việc tu luyện gì cả. Nói bậy, ai bảo câu cá là nghiện chứ? Bố câu hàng ngày mà có thấy gì đâu. Tâm pháp và thuật thổ nạp con dạy mọi người. Vốn dĩ không cần phải khổ tu quá mức, chỉ cần qua việc hít thở và sinh hoạt hàng ngày cũng có thể tự nhiên. Cộng thêm việc đan dược có đầy đủ, cảnh giới sẽ từ từ được bồi đắp lên. Tuổi thọ có thể kéo dài là tốt rồi. Con không trông mong mọi người phải ra trận đánh nhau. Anh rể, em cảm thấy dạo này tu luyện chậm đi nhiều quá. Bình thường thôi. Dù sao thì cũng không còn người đã trải nghiệm cảm giác thắng cỡ thần tốc rồi. Giờ chậm lại thì thấy không thích nghi được thôi. Cũng tốt mà, hãy tranh thủ củng cố lại cho thật chắc. Làm quen với sức mạnh của mình đi. Tu luyện không thể vội vàng được. Lần này anh đi lên thượng giới mới thực sự biết được khoảng cách giữa hai bên. Bên đó đất trời rộng lớn hơn nhiều, tài nguyên cũng không phải là thứ trái đất có thể so sánh được. Sau này nơi đó mới là trốn về cuối cùng của mọi người. Nhưng tiền đề là anh phải đủ mạnh để có thể bảo vệ được mọi người, thì mới đưa mọi người qua đó được. Là bố đã về rồi. Bố ơi, cuối cùng bố cũng về rồi. Mặc nhớ bố lắm. Bố cũng nhớ con. Được rồi. Có bao nhiêu người đang nhìn kìa. Xem hai bố con nhà anh quấn quýt chưa kìa. Chẳng phải mới xa nhau có một tuần thôi sao? Về nhà thôi. Lạ thật, rõ ràng là có dao động không gian rất rõ rệt. Đường hầm liên giới của thực đã mở ra trong thời gian ngắn. Vẫn còn vương lại khí tức đặc thù của thượng giới. Chẳng lẽ con đường phi thăng đã đứt đoạn ngàn năm qua thực sự đã có thể sử dụng lại rồi sao? Năm đó ta hóa thân phi thăng, tận mắt chứng kiến đại chiến diệt thế ở thượng giới. Nỗi sợ hãi ăn sâu vào xương tủy đó, đến giờ nghĩ lại vẫn còn thấy rùng mình. Ta đã sợ hãi và lựa chọn lùi bước, tiêu tốn toàn bộ linh thạch tích cóp cả đời để vượt biên trái phép từ đường hầm phi thăng trở về trái đất. Những kẻ năm đó bí mật quay về trái đất giống như ta đều ẩn mình rất sâu. Đám não già này không ngờ vẫn còn khá nhiều người sống sót. Đường hầm phi thăng lại mở ra, là ai chứ? Là ai có thể mở được đường hầm? Chẳng phải ngàn năm trước đã bị phong tỏa hoàn toàn rồi sao? Chẳng lẽ chúng ta vẫn còn cơ hội rời khỏi đây để phi thăng lên thượng giới sao? Anh có phải là bị thương rồi không? Không sao, chỉ là vết thương nhỏ thôi. Nghỉ ngơi vài ngày là khỏe thôi mà. Thật chứ? Thật mà. Nhưng anh cần bế quan vài ngày để điều dưỡng lại cơ thể. Ngày mai em giúp anh nói với Mặc một tiếng nhé. Đợi anh xuất quan rồi sẽ dành thời gian bên con bé sau. Không ngờ một luồng kiếm khí lại có thể ngưng tụ ngàn năm không tan. Cuối cùng kết tinh thành một phôi thai căn nguyên lấp lánh thế này. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Huynh thực sự vẫn muốn trở về trái đất sao? Tình hình thế nào rồi? Phía bí cảnh Côn Luân có tin tức gì không? Đại trưởng lão, bí cảnh Côn Luân thông rồi, nhưng không có một bóng người nào cả. Chúng tôi đã lùng sục kỹ càng từ trong ra ngoài một lượt, tất cả đều trống không. Đến nửa bóng người cũng không thấy. Nhìn tình cảnh đó, như thể toàn bộ bí cảnh đã bị ai đó nhổ tận gốc, bị diệt môn hoàn toàn rồi. Ngươi nói cái gì? Bí cảnh Côn Luân vốn là nơi đứng đầu trong danh sách thánh địa của giới tu hành Hoa Hạ ta, nền tảng thâm hậu, cường giả như mây, làm sao có thể bị tiêu diệt một cách lặng lẽ như vậy? Hơn nữa ở gần phi thăng đài của Côn Luân, chúng tôi còn nhìn thấy người ở Ninh Thành đó. Ngươi có chắc là đã nhìn rõ không? Chính là người ở Ninh Thành đó. Hoàn toàn chính xác. Hồi trước khi bàn bạc cử đội Chu Ma tới Ninh Thành, chúng ta đều đã xem đi xem lại tư liệu và ảnh của hắn rồi. Gương mặt đó dù có hóa thành cho tôi cũng nhận ra được. Long tộc chúng ta không ngờ lại đắc tội với tiên nhân thượng giới.
Tiếp theo phải làm sao đây? Có cần thông báo cho các bí cảnh khác không? Tôi nghi ngờ việc mặt sau Côn Luân biến mất cũng là do người này làm. Lập tức lấy danh nghĩa Long tộc phát thông cáo. Thông báo cho tất cả các bí cảnh và gia tộc ẩn giật. Từ nay về sau nhất định phải khiêm tốn. Tuyệt đối không được đắc tội với người này. Kẻ nào chót dạy chọc vào hắn, để rồi cuối cùng bị diệt môn tuyệt phái, thì đừng trách Long tộc chúng ta không nhắc nhở trước. Vậy còn phía chị Tô thì sao à? Tiếp tục duy trì quan hệ tốt đẹp. Chính sách cơ sở hạ tầng, tài nguyên có thể cho được thì đều phải cho. Chỉ cần gia đình hắn vẫn còn ở Ninh Thành, thì chúng ta phải cung phụng thành phố đó như cung phụng tổ tiên vậy. Đã rõ thưa ngài. Vẫn chưa có bất kỳ phản hồi nào sao? Thưa ngài Tổng thống, chúng ta đã ở dãy núi Jaki, vườn quốc gia Yellowstone, đại vực Cơ Giang Cán Yên và Tam Giác Bermuda. Tất cả những nơi có khả năng có thần linh cư ngụ đều đã tổ chức nghi lễ và dâng hiến vật tế. Nhưng cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa. Thưa ngài Tổng thống, dãy núi Jaki có phản ứng rồi. Nơi đó có thờ phụng điện văn Halo của thần tộc Isigot. Không gian nứt ra rồi. Dường như có thứ gì đó sắp sửa bước ra. Mau chuẩn bị máy bay, tôi muốn đích thân tới dãy núi Jaki. Phạm nhân, là các ngươi đang kêu gọi thần linh của chúng ta sao? Thưa các vị thần linh, vâng. Chính là chúng tôi nguyện ý đời đời hầu hạ các ngài. Bọn ta là hậu duệ của Isigot. Cảm nhận được dao động không gian nên mới giáng lâm. Xem ra đã có người tìm được lối dẫn tới thương huyền giới rồi. Ngủ say ngàn năm, ngày này cuối cùng cũng đã tới. Các ngươi lập tức huy động toàn bộ lực lượng, tìm kiếm tất cả những tàn tích và manh mối liên quan đến truyền tống không gian và đường hầm biên giới trên hành tinh này. Không được có bất kỳ sai sót nào. Rõ, xin tuân lệnh thần truyền. Chỉ cần ôm chặt lấy đuôi của những vị thần bí ẩn này, đợi đến khi thời cơ chín muồi, sẽ thỉnh cầu họ ra tay tiêu diệt những tu tiên giả của nước Hoa. Vị thế bá chủ của nước Mỹ chúng ta chắc chắn sẽ dễ dàng trở lại thời kỳ đỉnh cao thôi. Tin tức đã được gửi đi hết chưa? Đã thông báo cho tất cả mọi người trong nhóm lớn của Liên minh tu tiên rồi. Đừng có đến Ninh Thành. Đừng có đắc tội với vị đó. Những người đại diện trong các bí cảnh đó đều đã chỉ là những kẻ này. Thưa ngài làm vua làm chúa trong bí cảnh của mình đã quen rồi. Liệu có để lời nói của chúng ta vào tai hay không? Thì khó mà nói trước được. Ngoài ra, sự thật về việc đảo quốc bị hủy diệt cùng toàn bộ chi tiết về việc phi thăng đài của Côn Luân bị di rời, tôi đều không tiết lộ cho bọn họ. Những chuyện này một khi bị lan truyền rộng rãi, chắc chắn sẽ khiến toàn bộ giới tu hành chấn động. Sau này nếu vị tiên nhân đó có truy cứu tới, thì cũng rất dễ đoán được là do chúng ta tiết lộ. Đến lúc đó rắc rối sẽ lớn lắm. Cậu làm đúng lắm. Cân nhắc rất chu đáo. Chúng ta đã làm hết sức mình rồi. Những gì cần nhắc nhở đều đã nhắc nhở cả rồi. Sau này nếu thực sự có kẻ không có mắt mà rước họa vào thân thì cũng không trách được chúng ta. Đại trưởng lão, không xong rồi. Đã xảy ra chuyện lớn rồi. Lại chuyện gì nữa đây? Khắp nơi đều truyền để dấu vết xuất hiện của các tu tiên giả. Hơn nữa họ chẳng thèm kiêng dè gì cả, ngang nhiên thi triển pháp thuật giữa khu phố sầm uất. Đã có không ít người quay lại video rồi đăng lên mạng rồi. Cậu nói cái gì? Rốt cuộc bọn họ từ đâu chui ra vậy? Chẳng lẽ cùng một nơi với đám người áo đen cướp dược liệu lần trước? Không giống, đám người áo đen đó thoát ẩn thoát hiện, chỉ cướp dược liệu, chưa bao giờ chủ động làm bị thương ai. Hành tung cũng cực kỳ kín tiếng. Nhưng đám người này thì dường như họ đang cố ý khoe khoang sức mạnh. Thế cục em là sắp loạn rồi. Chúng ta phải nhanh chóng báo cáo lên trên thôi. Nhưng lũ người này hoàn toàn coi trời bằng vung, ngang ngược vô cùng, cứ như là vừa được thả ra từ một nơi biệt lập với thế gian vậy. Căn bản chẳng hề biết đến quy tắc bên ngoài. Vậy hiện tại chúng ta nên xử lý thế nào? Việc này không nên chậm trễ. Thông báo cho toàn thể thành viên Long tộc lập tức xuất quân, hạ lệnh cho các nơi kiểm soát cục diện. Khuyên bảo được thì khuyên, không khuyên được thì bắt giữ. Không thể để chúng tiếp tục làm loạn nữa. Nếu không, bí mật về tu tiên giả sẽ hoàn toàn không giấu được nữa. Rõ. Nhị sư huynh, thật không ngờ thế giới phàm trần bên ngoài lại phồn hoa náo nhiệt đến thế này, khác xa so với trong động thiên của chúng ta. Khoan đã, đằng kia có mùi của cực phẩm linh dược. Sao có thể chứ? Đây là cõi phàm mà. Chúng ta đi suốt cả quãng đường còn chẳng thấy một tu giả nào. Sao lại có cực phẩm linh dược được? Không phải linh dược có cây, mà là linh dược hình người. Khắp người tỏa ra linh quang dồi dào. Sau khi luyện hóa, tu vi ít nhất có thể tăng thêm một đại cảnh giới. Các người định làm gì thế? Anh trai người sát ơi, có người xấu. Nhóc con, đừng cản đường. Nếu không thì chạy mau.
Quỷ tha mà bắt, sao cõi phàm lại có cường giả thế này? May mà hắn không đuổi theo.